Hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại với Claire Dew. Hôm nay để tiếp theo series skincare và chăm sóc da mùa đông, Mai sẽ có một mẹo vặt để giúp cho các bạn vừa chống nắng vừa đánh nền 2 trong 1, nhanh gọn lẹ. Chúng mình hãy cùng bắt đầu nào. Mùa Tết ta ở Việt Nam mình thì thường vào khoảng cuối tháng 1 đầu tháng 2 Tây. Đây là lúc mà mùa đông đang dần chuyển sang mùa xuân. Trong những tập trước của series mình cũng đã nói về những cách để giữ ẩm và tẩy tế bào chết cho da trong mùa đông. Nhưng các bạn biết không, chống nắng là phần quan trọng nhất đó. Nếu như các bạn có dưỡng da nhưng không chống nắng thì coi như là uổng phí hết công sức dưỡng da của mình. Vì vậy hôm nay Mai sẽ nói về chống nắng dành cho mùa đông nha. Tia UV luôn có mặt trong ánh sáng mặt trời mỗi ngày, kể cả những ngày mây mù hay mưa dông. Có 3 loại tia UV khác nhau: UVA, UVB và UVC. Tia UVC là loại tia có khả năng phá hủy da mạnh nhất nhưng được lọc bởi tầng ozone. Còn tia UVA và UVB có thể xuyên qua tầng ozone, ảnh hưởng trực tiếp lên da của chúng ta. Thì tia UVA là loại tia xuyên qua mây và kính, xuyên sâu vào da, làm sạm và cháy da ngay lập tức, gây lão hóa và còn có thể gây ra một số loại ung thư nữa. Tia UVB tuy không có thể xuyên qua cửa kính nhưng vẫn có thể tác động lên da, làm gây lão hóa, cháy và sạm da, nhưng tác động này chỉ có thể thấy sau vài giờ. Cả 3 tia này đều có khả năng phá hủy collagen, làm da nhanh bị lão hóa. Vì vậy, các bác sĩ da liễu thường nói phương pháp chống lão hóa tốt nhất là dùng kem chống nắng mỗi ngày. Nhưng ngày Tết chúng mình phải đi chúc Tết cả ngày. Vì vậy các bạn nên chống nắng cẩn thận cho da để chống tình trạng da đen sạm sau Tết nha. Kem chống nắng thường khó chọn vì mỗi người có một loại da và những tiêu chuẩn khác nhau. Và ngoài tính năng chống nắng thì kem chống nắng còn được thiết kế với nhiều loại hợp chất chống nắng khác nhau, kết cấu và những màu sắc khác nhau nữa. Nhưng nhìn chung mình thấy các bạn có da dầu nên ưu tiên lựa chọn những loại kem chống nắng có kết cấu lỏng nhẹ và có khả năng kiềm dầu. Còn các bạn có da khô nên kiếm những loại kem chống nắng có khả năng giữ ẩm nhẹ, không làm khô da nha. Để kem chống nắng có thể giữ lại trên da lâu dài, những ngày trước Tết các bạn nên chọn những loại kem chống nắng có thể khô lại trên bề mặt da, không dây lên quần áo, khẩu trang và vật dụng nha. Nhưng cho dù bạn bôi bất kỳ loại kem chống nắng nào thì các bạn nhớ là phải bôi đủ 1/4 muỗng cà phê kem chống nắng lên mặt để kem chống nắng có thể phát huy được tác dụng chống nắng cho da và các bạn nhận đủ độ chống nắng được ghi trên chai nha. Nhưng nhiều bạn sẽ thắc mắc, nếu bôi một lượng lớn kem chống nắng như vậy mà còn đánh thêm nền thì lớp nền có bị dày cộp không? Đừng lo, đã có Mai ở đây. Chúng ta đã đến với phần quan trọng nhất của video, cách để thoa nền và kem chống nắng 2 trong 1. Đầu tiên các bạn cần một kem chống nắng các bạn yêu thích và hay sử dụng hàng ngày và một kem chống nắng có màu hoặc là kem nền hoặc BB cream, CC cream có SPF ít nhất là 30. Hai em này khi trộn lại với nhau sẽ tạo nên một lớp kem chống nắng có màu da nhẹ, có thể che được một ít khuyết điểm trên da, làm đều màu và đều mặt da, đặc biệt là còn có thể che được những vệt trắng do các loại kem chống nắng tone up hay là các loại kem chống nắng đặc hay để lại trên da. Các bạn nhớ kiểm tra thành phần của hai sản phẩm này cẩn thận. Nếu trong thành phần của một kem chống nắng có avobenzone và một kem chống nắng còn lại có kẽm hoặc titan là không được nha. Tại vì avobenzone là một chất chống nắng không ổn định và chất này không thể kết hợp được với kẽm hoặc titan oxide. Ngoài kem chống nắng thì kẽm và titan oxide còn có được tìm thấy ở nhiều loại phấn trang điểm nữa. Nên các bạn nhớ xem cẩn thận xem kem chống nắng của mình có avobenzone không nha. Khi trộn hai kem chống nắng lại, các bạn sẽ nhận được chỉ số chống nắng của kem chống nắng có chỉ số thấp hơn. Vì vậy các bạn nên chọn hai loại kem này có ít nhất là SPF 30 để bảo vệ da. Đối với các bạn có da dầu, mình thấy kem chống nắng Sun Price Mild Airy Finish của Etude House SPF 50 PA4+ là một sự lựa chọn thích hợp. Vì đây là kem chống nắng vật lý có kết cấu lỏng nhẹ, có khả năng kiềm dầu vừa phải và làm ráo da, không dây nhờn rít. Còn đối với các bạn có da khô hay hỗn hợp, mình thấy kem chống nắng Comfy Water Sunblock của Purito là một sự lựa chọn hoàn hảo. Vì kem chống nắng vật lý này có kết cấu giống như mousse, khi vừa thoa lên còn cho cảm giác ẩm mượt, nhưng sau khi thấm sẽ khô lại trên da, không gây bết dính và không làm khô da hay làm da khó chịu. Cả hai kem chống nắng này đều không làm cay mắt và không để lại vệt trắng trên da. Mình sẽ trộn kem chống nắng Sun Price với kem chống nắng Mineral Matte Tinted Face Lotion của Ulta Beauty. Đây cũng là một kem chống nắng vật lý. Ngoài hai chất chống nắng chính là kẽm và titan oxide,
Kem chống nắng này còn có chứa sắt oxit để tạo màu da và giúp kem chống nắng tiệp hơn vào da, không làm trắng. Kem chống nắng này kiềm dầu khá mạnh, khô lại trên da và giữ cho da luôn khô thoáng. Đối với mình thì kem chống nắng này hơi khô và hơi đặc quá nên là khó tán, và mình sẽ trộn với kem Sunprice cho dễ tán và ít khô hơn. Các bạn có thể chọn bất kỳ kem chống nắng và kem nền nào để trộn lại với nhau, nhưng các bạn nên thử các tỷ lệ trộn khác nhau để đảm bảo kem chống nắng 2 trong 1 của bạn không bị bí da, dễ xoa và khô ráo trên da, để bạn không cần phải dùng phấn phủ nha. Bây giờ mình sẽ lấy khoảng 1/8 muỗng cà phê kem chống nắng Sunprice và 1/8 muỗng cà phê kem chống nắng của Ulta để có được 1/4 kem chống nắng cho mặt. Đây là 1/4 muỗng kem chống nắng đủ để mình bôi khắp mặt. Và bây giờ mình sẽ trộn đều hai kem chống nắng này lại. Và mình sẽ sử dụng cách bôi kem chống nắng 13 chấm của bác sĩ Sam Bunting. Thì mình sẽ chấm ở má 3 chấm, má bên này cũng 3 chấm. Sau đó mình sẽ chấm lên trán 3 chấm, trên mũi 1 chấm, cằm 2 chấm và đây 1 chấm nữa là 13 chấm. Và phần còn lại là mình sẽ xoa đều lên, cũng sẽ chấm đều lên da. Bây giờ mình sẽ xoa đều kem chống nắng khắp mặt. Các bạn nhớ khi xoa thì nhớ xoa kem lên mắt nữa nha. Các bạn thấy không, với một lượng lớn kem chống nắng như thế này, nếu mà các bạn sử dụng kem nền hoặc là BB cream mà đánh một lượng nhiều như vậy thì da sẽ dày cộp, nhìn không tự nhiên chút nào. Nhưng nếu mà các bạn sử dụng không đủ thì các bạn sẽ không nhận được độ chống nắng ghi trên nhãn của kem. Nếu như vậy thì các bạn sẽ không nhận được đúng chỉ số chống nắng, thì da chúng ta sẽ không được bảo vệ đủ. Để kem chống nắng thấm vào da không còn vết dính, mình sẽ dùng tay vỗ nhẹ lên mặt khoảng 30 giây đến 1 phút là kem đã thấm hết. Thì việc dùng một nửa kem chống nắng và một nửa kem nền, hoặc là một nửa kem chống nắng và một nửa kem chống nắng có màu sẽ giúp cho các bạn, thứ nhất là cái kem chống nắng có màu thì đối với da mình thì mình thấy là màu nó hơi cam một chút, hoặc là hơi sậm so với màu da của mình. Còn việc thứ hai là kem chống nắng có màu thường là hơi khô, nên là mình phải sử dụng một nửa phần kem chống nắng thường và một nửa kem nền. Ngoài việc mà giúp cho da chúng ta có độ chống nắng vừa đủ thì việc sử dụng một nửa kem chống nắng và một nửa kem nền này sẽ giúp cho kem có thể khô trên mặt. Không như kem nền là các bạn phải dùng phấn phủ để giúp cho kem khô. Kem chống nắng thường là sẽ khô lại trên mặt, nên là việc sử dụng cả hai em này chung thì sẽ tiết kiệm cho bạn một bước và cũng sẽ giúp cho da chúng ta đều màu hơn. Nếu các bạn nào có khuyết điểm trên da, các bạn có thể dùng kem che khuyết điểm tiệp màu da để chấm lên những chỗ các bạn cảm thấy cần. Ok, vậy là xong rồi. Thì sau khi bôi kem chống nắng xong, mình sẽ chờ khoảng 15 phút để đảm bảo là kem chống nắng đã tạo ra được một lớp bảo vệ đầy trên da. Và bây giờ là mình sẽ sẵn sàng đi chúc Tết. Ngoài việc bôi kem chống nắng buổi sáng thì các bạn cũng nên bôi lại kem chống nắng vào buổi trưa, ít nhất là khoảng 2 đến 3 tiếng một lần. Còn không thì là tối đa là 4 tiếng một lần để tiện bôi lại kem chống nắng. Các bạn có thể trộn kem chống nắng theo tỷ lệ như hồi sáng và bỏ vào một hộp cushion hoặc bỏ vào một hũ nhỏ. Và các bạn nhớ mang theo một miếng bông cushion để tiện dặm lại kem chống nắng nha. Đối với các bạn có da dầu thì các bạn chỉ cần dùng giấy thấm dầu thấm vùng chữ T là có thể bôi lại kem chống nắng. Còn đối với các bạn có da khô, các bạn nên bôi thêm một lớp dưỡng ẩm trước khi bôi kem chống nắng. Và video này đến đây là hết rồi. Hy vọng các bạn sẽ thấy những mẹo này hữu ích và sẽ áp dụng để chống nắng trong mùa đông và mùa Tết này nha. Nếu các bạn thích video, nhớ nhấn like, subscribe và rung chuông để nhận được thông báo. Chúc các bạn một năm mới an khang, thịnh vượng, vạn sự như ý và bye bye!